Hello, xin chào các bác nhé. Em đã quay trở lại các bác này. Em sẽ giới thiệu cho các bác bài mùi thứ hai nhé. Mấy hôm nay trời bão. Đây, các bác cũng biết trên đài bão vào Nghệ An. Mấy hôm nay trời mưa nên không được đi cấu, nhà buồn lắm các bác. Nhà chán chết được. Nên hôm nay em đã xem thời tiết thì trời nó đẹp hơn. Em làm bài mùi này. Sáng mai em đi cấu nhé. Đây, em giới thiệu cho các bác xem là gần thì như em đã nói với các bác thì đáng là bài mùi số 1 em để lại một nửa làm mùi cũ, nhưng mà do bạn em chiều hôm đó chín luôn thì em để lại cho ông luôn thôi. Còn bây giờ em làm bài mùi mới này nhé. Thì các bác xem có gồm có này, vẫn là cắm gà này, cắm chim này, trứng này, chuối này. Hôm nay em mua được chuối này đây các bác. Đây, khoai này, gạo này, lạc này. Gạo và lạc này thì mình ráng chạy hơn này, ráng chạy hơn than một tí. Đây, nước nóng và mè nữa, đem đi lên mè đó. Đây các bác, mè này em không sấy nhá, em đừng biến mè như thế này nhé. Ok, bắt đầu giờ mình làm nha các bác. Thì vẫn như bình thường thì đầu tiên là mình trộn cám với là cám này đều là với nhau, cho nước vào cho nó nở ra. Đây, khoai vàng nha các bác. Khoai này em mới luộc nên nó bẻ ra cho nó nguội. Đây. Rồi mình trộn hai loại cám lên lại với nhau này, trộn đều này. Đấy, đó, nước nóng này, nước nóng vào này. Nước này em luộc khoai, em lấy cái nước này cho nó nở. Đây các bạn xem này, nở này. Rút kinh nghiệm nhé, mình đổ ít nước thôi, bây giờ nước nóng nó về nở. Đấy, nó nở ra hết các bạn xem này. Khi mình đập trứng vào nữa là nó loãng vừa quên, còn có cơm muối nữa các bạn. Cho trứng vào này. Chay đấm dùng đó.
tắt chia sẻ đều là một cái này vừa đẹp hú quả